cùng với cảnh sát Đinh Quang Dũng đến với quý vị vào mỗi thứ ba từ 3 cho đến 4 giờ. Và chương trình này cũng được bảo trợ bởi những công ty sau đây. Thứ nhất đó là Daniel Company Houston, chuyên cung cấp nữ trang diamond các loại. Địa chỉ ở số 6222 Richmond Avenue, Suite 880, Houston, Texas 77057 và số điện thoại là 713-980-9797. Công ty đang cần tuyển nhân viên bán hàng. Và chương trình An toàn cuộc sống cũng được bảo trợ bởi Angel Beer Club Karaoke với dàn âm thanh ánh sáng tuyệt hảo, khung cảnh sang trọng hàng đầu Houston. Địa chỉ ở số 8338 West Ham, Houston, trong khu chợ Việt Hoa và số điện thoại là 281-416-5718. Xin gửi lời chào đến tất cả quý vị một lần nữa và xin gửi lời chào đến anh Dũng. Dạ vâng, xin mến chào chị Tường Minh cũng như tất cả khán thính giả của đài VIETV Radio 1560 Network. Và hôm nay chúng ta rất là hân hạnh có sự góp mặt trong cái chương trình ngày hôm nay là hai vị thượng sĩ của Sở Cảnh sát State Trooper DPS Texas Department of Public Safety là Sergeant Glasgow và Sergeant Stanford. Sergeant, would you please say hello to our audience? Oh, thank you very much for having us here. I am Sergeant Valerie Glasgow with the Texas Department of Public Safety. I have been with the Department of Public Safety for 27 years, and I'm currently in recruiting. I don't know how much you want me to... I can talk we will about. get to it. We Okay. will get to it. Okay. Sergeant Stanford. All right. Thanks. I appreciate being invited here. I'm Sergeant Stanford with the Texas Department of Public Safety. Been employed since 1999. I serve as a public information officer for the department. I've been in that role for the last 7 years. I'm sorry, since 07. Vâng, thưa quý vị, thì ngày hôm nay chúng ta có Sergeant Glasgow là người thượng sĩ chuyên về cái ngành tuyển dụng, tuyển mộ nhân viên cảnh sát mới cho Sở Cảnh sát State Trooper, và Sergeant Stanford là một xứng ngôn viên của Sở Cảnh sát DPS. It's a very honor to have you both on our talk show today, Sergeant. Thank you. Normally, we always try to invite different agencies, represent from different agencies, so we can bridge the gap between law enforcement and our community. Thank you both for being here today. Dạ vâng, kính thưa quý vị, thì ngày hôm nay như anh Dũng đã có giới thiệu, hai vị thượng sĩ ở State Troop đã tới tham dự với chúng ta. Nếu quý vị có những câu hỏi liên quan thì quý vị cũng có thể gọi vào những câu hỏi thường lệ về an toàn cuộc sống. Quý vị cũng có thể gọi vào đặt câu hỏi cùng với hai vị thượng sĩ ngày hôm nay cũng như là anh Dũng. Số điện thoại quen thuộc là 713-931-1560. Chúng ta thì anh Dũng có nói là lâu lâu thì chúng ta có những khách mời luân phiên từ nhiều những cái đơn vị khác nhau trong cái ngành cảnh sát đến với chương trình. Cho nên quý vị đừng có ngần ngại, cứ việc gọi vào giao lưu, chào hỏi, thăm hỏi, đặt câu hỏi cùng với những vị khách mời chúng ta để cho chúng ta có cái gọi là welcome tất cả những cái ngành của cảnh sát có thể tham gia chương trình chúng ta. Thì cái đó là một cái điều may mắn mà VIETV Radio cũng như là quý đồng hương của chúng ta được những vị này thường xuyên đến để mà có thể giúp đỡ cho chúng ta nhé. Thành ra chúng ta cứ việc gọi vô ngay từ đầu chương trình 713-931-1560. Có một cái điều là tuần rồi có rất là nhiều người hỏi thăm anh Dũng đâu rồi, không biết là tuần rồi anh Dũng đi đâu vì bận công việc hay là anh Dũng đi vacation? Dạ vâng, thưa chị Minh cũng như tất cả khán thính giả trên đài, thì nếu nói vacation thì em cũng đang rất cần một cái vacation, nhưng mà cái tuần vừa rồi em vắng mặt ở thành phố Houston, tại vì em đi tham dự một cái lớp huấn luyện của Sở Cảnh sát của Sở Điều tra FBI, gọi là FBI National Academy. Thì cái tuần vừa qua em theo cái lớp huấn luyện đó hơn một tuần để mà nâng cấp về nâng cấp về lãnh đạo, thưa chị Minh. Thì trong lớp đó đa số là những vị cấp chỉ huy của các sở cảnh sát trên toàn nước Mỹ về đó để mà tham gia huấn luyện trong nguyên một tuần của khoa, thưa chị. Anh đã được huấn luyện về những cái kỹ năng gì vậy anh Dũng?
Dạ thì trong cái lớp mà về huấn luyện về nâng cấp về lãnh đạo thì trong đó họ chỉ mình những cái cách như thế nào để mình chỉ huy một cái sở cảnh sát, rồi như thế nào để mà mình giải quyết những vấn đề lớn, từ lớn cho tới nhỏ trong sở cảnh sát, cũng giống như là đối diện với những cái nhân viên mà hay thường tạo ra những cái khó khăn cho sở cảnh sát, thì những cái trường hợp đó thì mình sẽ biết giải quyết như thế nào thưa chị Minh. Tôi cần nói qua tiếng Mỹ cho. Dạ vâng. So Miss Min was asking me why I was not here on audio talk show last week. So I explained to her that I attended a FBI National Academy School for the leadership training, that I pursued the certificate for leadership from FBI National Academy School. I have 2 more classes to complete. Then after that, I will receive a certification from the FBI National Academy School for leadership. Okay. Dạ vâng, và quay trở lại với chương trình thì như là anh Dũng có giới thiệu, thượng sĩ Glasgow là người phụ trách về tuyển dụng cảnh sát cho cảnh sát của State Troop. Vậy thì không biết là đối với trong cái thời gian này thì những cái vị trí đang được tuyển dụng là gì ạ? Sergeant Glasgow, back to you. You mentioned earlier that you are the sergeant over the recruiting division. So our question is DPS, Department of Public Safety, hiring for a trooper at this time? I am one of the sergeants for recruiting. I'm not over recruiting. We actually have several recruiting sergeants in this area, in the Houston area, and I'm just one of those sergeants. And I mainly focus on Harris County, Chambers County, this immediate area. But we do have other recruiters in Fort Bend County, Jefferson County, Brazoria, Galveston County, Huntsville, and surrounding areas. But yes, we are hiring right now. Thank you, Sergeant. Vâng, thưa quý vị, thì theo như bà thượng sĩ Glasgow, hiện tại bây giờ thì sở cảnh sát Department of Public Safety đang tuyển dụng cảnh sát, nhân viên cảnh sát, và bà Glasgow là người thượng sĩ, một trong 7 người thượng sĩ coi về tuyển mộ của Department of Public Safety. Bà Glasgow chuyên chịu trách nhiệm cho 2 quận hạt là quận hạt Harris County và quận hạt Chambers. What are the requirements to become a trooper with the Department of Public Safety, Sarge? Because I know with a big image as a state police, state trooper, I'm sure a lot of requirements. There are a lot of requirements. They aren't very unattainable. They are basic requirements for law enforcement, and then we, each agency can narrow it down a little more. Some of our basic requirements are to be a U.S. citizen. You must be at least 21 years old once you graduate the academy. A person that is 20 years old can put in an application, but you must be 21 by the time the academy graduates. Một trong những điều kiện đầu tiên để mà mình có thể trở thành người cảnh sát của sở Department of Public Safety là thứ nhất mình phải là công dân của nước Mỹ, là US citizen. 21 tuổi khi mà mình ra trường, khi mình tốt nghiệp cái trường huấn luyện, thì quý vị nào 20 tuổi, quý vị nào có con em mà 20 tuổi thì có thể đặt đơn, bỏ đơn vào để mà xin gia nhập với sở cảnh sát Department of Public Safety. Sau đó mình tham gia vào cái lớp huấn luyện, và khi mà mình ra trường bắt buộc mình phải là 21 tuổi. How long is the police academy school, Sarge? The academy, and there are a few more of the requirements. We talked about U.S. citizen, yes, being at least 21, and I would like to emphasize that we do not have a maximum age limit. The minimum is 21, but there is no maximum age limit. I remember back in the day, it was like 35 years or 37 years old is a cut-off age back in the day? That I don't remember. Since I've been with DPS or in recruiting, there is no age limit. Now, I'm not sure what they did
prior to that, but right now there's no. So as old as I am, I can go apply with the DPS still. Yes. Yes. Và bà thượng sĩ cảnh sát cũng vừa nói là với sở cảnh sát State Trooper không có giới hạn tuổi, và quý vị nào đang 50 tuổi, 60 tuổi vẫn có thể lực tốt thì mình vẫn có thể tham gia trường huấn luyện của sở cảnh sát DPS. Beside the age limit, no age limit. What else requirements are? You can qualify with college or military or previous law enforcement experience. How many college hours? A minimum of 60 college hours. That's associate Associates. degree. Và The degree is not necessary. So 60 hours, because some people change their majors or go to school a little longer, but 60 hours, it does not have to be a degree. If a person had a previous law enforcement experience, would that waive the college hours? Yes. You only need one of the things that I mentioned, either the 60 hours or college or law enforcement experience or military. 2-year experience with law enforcement? Yes, sir. What about with military, Sarge? 2 years active duty or 6 years reserve time or National Guard. Vâng, bà thượng sĩ vừa nói là về học vấn thì sở cảnh sát DPS bắt buộc mình phải có 60 giờ đại học. Nếu như mình không có giờ đại học hoặc mình là đã có cái kinh nghiệm cảnh sát thì hoặc là đã ở trong quân ngũ ở với lính của Mỹ thì mình phải có 2 năm kinh nghiệm full time cảnh sát hoặc là 2 năm full time lính hoặc là 6 năm dự bị trong lính. And then what is the process, the hiring process, Sarge? There are several steps in our hiring process. It starts with an online application, and the online application can be found at our website, www.joindps.com, JOINDPS.com. Thì để bắt đầu cái bước đầu tiên hết để mà chúng ta có thể tham gia với cái trường huấn luyện của sở cảnh sát DPS, thì quý vị có thể cho con em mình lên trên cái trang mạng của DPS là www.joindps.com để mà mình có thể bắt đầu nộp cái đơn của mình qua cái mạng vi tính. Let me back it up a little bit, Sarge. We were talking about requirement besides college hours or prior law enforcement experience. What else we require? I'm sure we have to have clean record. Yes, you need to have a good moral character. There are no perfect people, but you need to be of a high moral standard to be in law enforcement. At least that's what we look for. Và bà thực sĩ mới nói là chúng ta là con người thì lúc nào mình có những cái sai phạm, nhưng mà ít nhất mình phải là một cái người rất là thẳng thắn và mình là một cái trung thực. Besides the moral and all that, what else? Some of the requirements, if you meet those basic requirements, we will administer a physical fitness test and 2 written tests, reading comprehension, and then a math test. And of course, the physical fitness test, well, it's a 1.5 mile run and a 500-meter row. And we use a rowing machine, the Concept 2 rowing machine for that. With the written test, I don't mind written test and writing test and all that, but the running, I think I have a problem with that. I don't think I'd be able to run with 1.5 miles anymore. Well, the 1.5 miles is one of the requirements, and it is broken down by your age group to what your minimum requirement is. A young man that is 21 years old has a different requirement than a young man that is 35 years old. Và một trong những cái mà bắt buộc mình phải đậu là cái thi về đọc, viết và sau đó có thêm cái phần mà về sức khỏe của mình là mình phải chạy 1.5 1 mile rưỡi và kéo cái rope, tức là cái dây đó thêm 500 feet nữa.
So then besides after you submit your application, then you pass your written test and all that, and also the physical test. What are the next step for hiring search? The next step, if you pass those two steps, and the paperwork, that's a big step because there are a lot of forms and documents that are required to be turned in, and the personal history statement has 34 pages, so it's very detailed with your previous addresses, previous employers, character references. So that's a big part of it. It's not anything to be taken lightly, the paperwork. But go ahead, sir. Next is your physical fitness and written testing, and if you're successful with both of those, we administer a polygraph examination. Vâng, thank you, sir. Và thưa quý vị, bà thượng sĩ vừa nói là sau khi mà mình điền cái đơn xin việc làm, thì cái đơn xin việc làm ở sở cảnh sát DPS là có 34 trang, và em nhớ thưa chị Minh là cái 34 trang này nó hỏi rất là nhiều, từ cái học vấn của mình là từ khi mà mình ra trường high school, từ trung học mình học ở trường nào, rồi vào đại học mình học trường nào, rồi sau đó có những cái phần mà kêu là personal reference, bạn bè của mình, những người mà đã biết mình bao lâu, 10 năm hoặc là bao nhiêu năm đó, rồi thêm địa chỉ và số điện thoại của họ để mà sở cảnh sát có thể liên lạc để mà hỏi về cái bản tính của mình như thế nào, có phải là một cái người tốt và có xứng đáng và thích hợp cho cái công việc cảnh sát này hay không, và nhất là những cái giấy tờ giống như là giấy khai sinh, bằng lái, và do you check credit record? Credit history? We do look at the credit history. That's one of the required forms is a full credit report, and there are few disqualifiers. If you are delinquent in child support, that is a disqualifier. But I advise applicants, because of COVID, a lot of people were out of work, so a lot of credit got messed up. It's not an automatic disqualifier. You will have to articulate if there's anything negative on your credit, the reason why. And again, with these past couple of years, it affected a lot of people in a lot of different ways. So it's not a disqualifier, but you will have to discuss it. Và bà thượng sĩ cũng vừa nói là với cái vấn đề mà cái điểm credit của mình cũng phải là tốt nữa, nhưng mà tuy nhiên là 2 năm vừa qua vì vấn đề mà Covid nên một số quý vị cũng bị mất việc làm, hoặc là công việc của mình cũng ảnh hưởng tới cái vấn đề mà trả tiền nợ của mình, thì có thể là cái điểm của mình nó sẽ thấp xuống, và vì cái điểm mình thấp xuống cũng có thể mình bị không có được nhận vào trong cái sở cảnh sát DPS, nhưng mà mình có thể giải thích với những cái người nhân viên cảnh sát tuyển mộ để mà cho họ hiểu được là lý do tại sao mà mình không có trả tiền, hoặc là lý do tại sao mà cái điểm credit của mình bị thấp. With all the requirement, I'm sure the most interesting is the benefit, because I will not do a job without the benefit or the pay. So what's the pay? What's the benefit for as a new trooper? I brought a copy of the pay scale that we have, and I will definitely leave this. So if anybody has follow-up questions or reaches back out to you, yes, I'll leave some information for you. Some of the benefits, of course, we have a couple of pay stipends. If you can speak a second language, you are going to be given $50 extra in your paycheck. And you have to show proficiency in that language. So that's any second language that you might speak. A lot of people think, it has to be Spanish. It does not. If you are proficient in another language other than English, you can get a pay stipend. So that's one of the benefits, being bilingual. Yeah. Vâng, vừa rồi thì em có hỏi là đặc biệt là cái trả tiền, cái tiền lương của sở cảnh sát như thế nào, và những cái lợi ích phúc lợi như thế nào trong cái sở của cảnh sát DPS. Thì bà cảnh sát Glasgow có nói là nếu như bất cứ nhân viên cảnh sát nào có nói được thêm một thứ tiếng nữa ngoài tiếng Mỹ thì có thể được nhận là $100 một tháng, tức là $50 mỗi cái paycheck, $100 a month, right, Sarge? 50 for the second language.
$50 a month? Yes. Okay. Well, I forgot that DPS, the state only receive once a One. month. Okay. Vâng, để sửa lại là 50 đồng một tháng chứ phải 100 đồng một tháng. Dạ vâng. Thanks. Go ahead. What about insurance, vacation? We do have insurance for yourself. It's no charge if it's just you. There is a slight increase if you are carrying a dependent, a spouse, or children on your insurance. But if it's just the member, there's no charge for that. And we offer take-home vehicles for our troopers. Cũng giống như tất cả những sở cảnh sát khác thì nhân viên cảnh sát sẽ được cái sở cảnh sát của mình lo trong cái phần bảo hiểm sức khỏe và bảo hiểm về răng, tức là dental, cho nhân viên cảnh sát. Nhưng nếu mà mình muốn mua cho gia đình của mình giống như vợ con của mình thì mình phải trả tiền. Và sở cảnh sát DPS cũng cho nhân viên của họ được lái xe cảnh sát về nhà, nên cái đó không có tốn tiền xăng. With the take home car program, that is about, I guess guesstimate about $10,000 a year. That's all cover the car payment and gas. Gas nowadays is very high. We have a gas card for our vehicles, Right. and it's only used for work. So even though you take the car home, you can't run to the grocery store after hours. So it's for work, but you take the car home, and when you start your day, you start in that vehicle. Yeah. Vâng, và bà cảnh sát Glasgow nói là cái xe cảnh sát cho nhân viên được lái xe về nhà để mà họ chỉ có thể lái xe từ nhà tới sở làm và trong cái công việc của mình, rồi sau đó về nhà, chứ mình không có được dùng cho những cái vấn đề cá nhân của mình. Thì trong mỗi xe có một cái thẻ để mà đổ xăng. Nếu mà mình tính ra, tính luôn cái tiền xe mỗi tháng và cái tiền xăng, cái đó cũng tới cỡ 10.000 đồng một tháng. Because myself, I have take home car. I know it saved me a lot. It helps a lot with gas, commute from home Yes. to work, and work back to home. There are times when I don't get in my personal vehicle for a week or longer because I'm in my state vehicle going to work and coming home. And if there's nothing else that I need to do, my car will stay parked. My personal car can stay parked for a week. Right. Vâng, bà cũng có chia sẻ là ngay chính bà trong cái tuần làm việc của bà, xe riêng của bà chẳng có bao giờ đụng tới suốt cả tuần, tại vì luôn lúc nào cũng là lái xe của sở rồi. Myself, same thing. So sometimes I don't even drive my car for 2 weeks. Yeah. And sometimes I get you're very comfortable and feel relief when I get to drive my Yes. personal car. Yes. Yeah. And again, we have a credit card for the fuel for our state car. So that helps out when you think about driving a personal car to a station or to a roll call just to get in another vehicle. It is a savings just having the state issued vehicle. Right. And another question, I guess, is very important to the audience, the parents who have young children want to become a state trooper. Is that I remember back in the day, you don't have the choice where you're going to be assigned to. Is there any change? There have been some changes to that. We have a school coming up, an academy that is for law enforcement, if you're currently law enforcement, and you will know your assignment before you start the academy. A regular academy, you get your assignment in the academy. And when I came through 27 years ago, they gave us a choice of the service you were going to be a part of, driver license, highway patrol, commercial vehicle, or the region you wanted to be assigned to. Region 1, 2, 3, 4, whatever was more important to you, a service or a region. Now, the applicants will get 6 choices of different areas where they would like to be stationed. Vâng, thưa quý vị, trước đây thì sở cảnh sát DPS có cho những cái nhân viên cảnh sát mới vào có những cái chọn lựa là mình có thể đi về highway patrol, tức là những cái nhân viên cảnh sát công lực ở ngoài những cái xa lộ. Khi mà mình đi từ cái thành phố này qua thành phố khác, quý vị thấy cảnh sát DPS đứng ngoài đường rất là nhiều để mà giữ an toàn cho mọi người trên những con xa lộ.
rồi sau đó có những nhân viên cảnh sát làm trong văn phòng bằng lái, driver license office, và sau đó là DOT tức là DOT là coi về những cái sai phạm của những cái xe mà commercial truck, những người mà có đứng ra để mà kiểm tra xem thắng những cái xe 18 bánh này có theo quy định hay không, hoặc là bánh xe có mềm hay không, hoặc là những xe này chở quá tải hay không. I remember when I was a young officer, I always want to become a DOT certified officer. It's a hard training. I love training. That is a lot of take training. my hat for them guys. Same here. Same here. The education that's required and the classes that they attend, I take my hat off to them to pass that. And currently, how many Vietnamese troopers they're working for DPS right now, Sarge? I don't know offhand. I think there are 4 females and 30 males. I'll get those the correct numbers for you. I usually, Just estimate. yeah. Vâng, bà thượng sĩ Glasgow vừa nói là hiện tại bây giờ sở cảnh sát DPS đang có khoảng chừng 4 nhân viên cảnh sát là phụ nữ, và cỡ chừng 30 nhân viên cảnh sát nam đang hiện tại đang phục vụ cho sở cảnh sát DPS. Thì bất cứ bậc phụ huynh nào có con em mình đang muốn tham gia phục vụ cho sở cảnh sát DPS có thể lên cái trang mạng là www.joindps.com để mà mình có thể bắt đầu cái điền cái đơn xin việc làm của mình. Thank you so much. Chị Minh có câu hỏi gì? Mình đang muốn hỏi thượng sĩ Jennifer, tại sao mà ông đã quyết định trở thành một người cảnh sát? Sergeant Standifer, Miss Min had a question. What make you become a police officer? What is your motivate for you to become a police officer? I had a Boy Scout mentality, and I joined for the principle. Yeah. Ông là trong cái nhóm Boy Scout, nên là ông lúc nào cũng giữ cái hình tượng của mình. Và em nhớ là khi mà em còn là một cái người cảnh sát trẻ, lúc đó cỡ chừng 22 tuổi, 23 tuổi, lúc nào cũng thấy ông cảnh sát trưởng Standifer viết giấy phạt ở ngay cái khu vực mà đường 45 nốt khu trên gần sân bay. I share with the audience that when I was a young officer, I remember I interacted and read into you a lot. During the traffic stop, you had your image out there as a traffic officer. Dạ vâng. Vậy thì thêm một câu hỏi là về tại sao mà chúng ta nên chọn cái ngành cảnh sát? Sarge, why shouldn't the young teenagers, why should they become a police officer, or why should I, as a parent, to encourage my kid to join law enforcement? I think it's important because this is an honorable, noble profession. And Sergeant Standifer talked about Boy Scout mentality. I think a lot of law enforcement, we have some of those same character traits, just the leadership, and we hire a lot of prior military because some of those same core values are our own, and you kind of take that persona over. But this is something I would encourage anybody to, again, it's a noble profession. You're helping people and making a difference in your own communities. Để tóm gọn lại cái ý của bà Glasgow vừa nói thì giống như quý vị cũng thấy là ông cảnh sát Standifer là một cái hình tượng rất là nghiêm trang của một cái người cảnh sát. Thì đó là những cái hình tượng mà mình muốn có cho con của mình. Và ngành cảnh sát là một cái nghề rất là vinh dự cũng như cao cả. Tại vì mình có thể đi huấn luyện, rồi mình có thêm cái khả năng, cái kỹ năng về điều khiển, đứng ra là một cái vị lãnh đạo,
và khi đó mình có thể quay lại mình giúp cho cái cộng đồng của mình. Cái đó là cái mà rất là cao cả để mình có thể mình giúp lại cho cộng đồng của mình. Thêm một câu hỏi nữa là nghề cảnh sát có phải là một cái nghề nguy hiểm hay không? Phụ huynh thường không có muốn con cái mình đi vào những cái nghề mà nguy hiểm. Vậy thì bà cảnh sát sẽ nói gì? Sergeant Rascal, law enforcement is a dangerous job, don't you think? And a lot of parents don't want the children to have a dangerous job. So what is your Opinion about that? your opinion, and what what was the message that you like to send to the parents? I don't think anything is safe. In this day and age, you have shootings in the theater, in schools, in church. There's not a place or profession where you're without danger. The thing that helps me is I come from a faith-based family, so they are constantly keep me in prayer. And aside from that, the training that is received, you leave the academy with a sense of confidence and some training in the skill set that is instilled. It's a 6-month academy, and there's training in that academy to help prepare you for time on the road. Vâng, theo như lời của bà cảnh thượng sĩ Glasgow thì với cái sự huấn luyện của trường cảnh sát sau 6 tháng thì mình có cái kỹ năng để mình bảo vệ cho mình và cũng như cái cộng đồng xung quanh mình. Và trong cái thời buổi này không có một cái nghề gì có thể chắc chắn là mình an toàn được, vì án mạng vẫn có thể xảy ra trong những cái rạp chiếu phim hoặc là những cái nhà hàng. Ngay chính trong nhiều tuần vừa qua mình cũng đã nói về những cái sự kiện xảy ra là khi có một người đàn ông đang nằm ngủ ở nhà thôi cũng bị một viên đạn lạc vào bắn trúng. Tuy nhiên bà rất là khuyến khích các bậc phụ huynh là nên khuyến khích con em mình đi vào sở cảnh sát để mà được tiếp nhận được những cái sự huấn luyện của trường cảnh sát và sau đó có thể quay lại giúp cho cái cộng đồng của mình. Dạ vâng, rất là cảm ơn. Và cái câu hỏi chắc chắn là phía bên ngoài quý vị cũng muốn biết, đó là mức lương hiện tại của cảnh sát State Trooper là bao nhiêu? Và nếu quý vị có câu hỏi thì quý vị cũng có thể gọi vào nhé, 713931. What is the salary for the new trooper, Sarge? The salary, the troopers attending the training academy will start off with $4,600 a month for their salary. Once they graduate the academy, they go up to $5,051 per month or $60,000 per year. That trooper in training, that cadet, you mean? A cadet in the academy is $4,600 per month. Cái mức lương, để trả lời cái câu hỏi của chị Minh vừa rồi, cái mức lương cho nhân viên cảnh sát đang trong cái thời gian thụ huấn là 4.600 một tháng, và sau khi mình ra trường thì lên được tới 5.051 đồng một tháng. And our academy, it's a live-in academy, so you're paid. You do not have to pay to stay there. There's a cafeteria. There's room and board included when you enter the facility. Và sở cảnh sát DPS có luôn cả cái chỗ ở và lo cho mình thức ăn, thức uống mỗi ngày trong suốt 6 tháng. Do they get you go home on the weekends? Yes. Yeah. You're off on the weekends. We do not currently schedule classes for the weekend. And because the academy is strenuous and rigorous, you kind of need that downtime in between to kind of relax and get ready for the following week of training. Và thượng sĩ Glasgow vừa nói là trong suốt 6 tháng thì sở cảnh sát DPS sẽ lo cho mình nơi ăn và chỗ ngủ, và trong cái từ sau ngày thứ 6 thì mình có thể đi về nhà để mà thăm người nhà thứ Bảy và Chủ nhật. Tuy nhiên mình rất cần cái sự nghỉ ngơi, tại vì cái trường huấn luyện của DPS nổi tiếng là rất là khó, nên rất cần những cái giờ nghỉ ngơi để mà mình chuẩn bị tinh thần của mình cho cái ngày thứ 2 của đầu tuần.
All of Yeah. your equipment is issued to you as well. You don't have to buy your own weapons or anything. Everything's issued to you. Thank you, sir. Và ông thượng sĩ Standifer cũng thêm vào là tất cả những cái dụng cụ, những cái vật dụng cần thiết để mình làm trong cái công việc cảnh sát cũng được sở cảnh sát lo cho mình không phải mua gì hết. Đối với lính thì có giúp đỡ trong cái việc có thể mua nhà. Đối với cảnh sát thì có không anh Dũng? Sarge, this for both sergeants. Miss Min were asking that with the military personnel, they have a great benefit when they want to buy a house. Do law enforcement get the same benefit? Not that I'm aware of. I don't think Harris County have the benefit $1 down, I guess what they call it. If they have it, it's not like the military. Yeah. Right. Vâng, trong cái sở cảnh sát thì khi mình làm sở cảnh sát, nhân viên cảnh sát thì có một số những cái nhà bang hoặc là những cái cơ sở mà cho vay tiền, cũng có giúp cho những nhân viên cảnh sát những cái chương trình giống như là 10.000, bớt đi 10.000 hoặc 15.000 gì đại khái vậy, nhưng mà không có được cái benefit giống như những nhân viên trong quân đội thôi chị Minh. I think that would be up to the individual realtor or company, Right. because if you have a real estate company and you want to offer first responder deals or discounts, that would be your prerogative to do that. Right. So That's what I was going to say. I've seen a couple of first responder discounts, and they're kind of lumping them all into one. Right. Not too long ago, I did see one of the program that offered to first responder personnel, I think about maybe $15,000 or $20,000 discount or so. But we do get a luxury to get free apartment. right. I never had that, but I know a lot of As a people courtesy officer, that yeah. have done that. Dạ vâng. Thì có một để trả lời câu hỏi Hồ Chí Minh thì sở cảnh sát không có cái chương trình đó bớt tiền cho mình, nhưng mà có một số nhà băng hoặc là những cái cơ sở mà giúp cho mình mượn tiền lời, tiền nhà băng mua nhà, họ có cho bớt mình 15 hoặc 20% tùy theo mỗi nhà băng. Tuy nhiên cũng có rất nhiều những cái khu apartment họ cần cảnh sát ở trong đó thì họ có thể cho mình ở free không tốn tiền thôi chị Minh. Dạ vâng, rất là cảm ơn, và chúng ta trở lại với sau khi mà chúng ta tìm hiểu về cách có thể nộp đơn để xin làm trở thành một người cảnh sát. Bây giờ thì chúng tôi xin dành những phút sau này quay trở lại với những câu hỏi thường gặp của quý vị khán thính giả hay gọi vào đài hỏi. Và bây giờ thì quý vị cũng có thể hỏi những câu hỏi riêng của quý vị nếu như mà có, qua số điện thoại là 713-931-1560. Câu hỏi đầu tiên về những cái câu hỏi thường dụng á, thì đối với những người di chuyển từ tiểu bang khác sang Houston, sang Texas, thì phải thay đổi bằng lái xe như là bản số xe trong bao lâu ạ? Sergeant Standifer, this question is about driver license. If a new resident just moved to state of Texas, how long after that person became a resident in Texas must change the driver license from out of state to Texas driver license? If they move from out of state to here, it's 90 days. If they move from a residence within the state, it's 30 days. Yeah. Vâng, ông cảnh sát thượng sĩ Standifer vừa nói là nếu như mình từ một cái tiểu bang khác đi qua tiểu bang Texas thì 90 ngày sau đó mình phải đổi cái bằng lái của mình trở thành bằng lái của Texas. Còn nếu như trong tiểu bang Texas mình đổi địa chỉ từ một căn nhà này qua nhà khác hoặc là từ một thành phố này qua thành phố khác thì trong vòng 30 ngày mình phải đổi cái bằng lái của mình. What about residents from out of country? I'm not 100% sure on that one. It's probably going to be closer to 90 days on this. Yes, sir. And another question, Sarge, about the international driver license. Does state of Texas recognize the international driver license? They do. I've made a couple of traffic stops, and I've seen a couple of those, so they do acknowledge those or recognize them. Và cho những cái quý vị mà từ những nước khác, ví dụ giống như từ Việt Nam qua, nếu mình có cái bằng lái gọi là bằng lái quốc tế thì mình cũng có thể lái xe trong tiểu bang Texas for 90 days also, right? So not forever, for just a short period of time when they first came over from another country. Dạ vâng, thì không phải là lúc nào mình cũng có thể dùng cái bằng lái quốc tế của mình, mà cũng chỉ là
trong cái thời gian đầu 90 ngày mà thôi. Dạ vâng, chúng tôi có một thính giả trên đường dây. Xin chào một thính giả với số cuối là 1992. There are going to be some different specifications. It depends on some if. We have audience. Sorry. Dạ, xin chào. Hello, cô ơi, tôi muốn hỏi, có phải tôi không vậy? Dạ đúng rồi ạ. Tôi muốn hỏi là mấy anh cảnh sát đó, tại vì lúc trước tôi làm ở trên nông trại đó, tôi có mua 3 khẩu AR-15, nhưng bây giờ tôi không làm nữa, tôi về hưu tên, thì như vậy có hợp pháp không ạ? Sorry, this audience have question about weapon, firearm. He used to work at a farm, like chicken, maybe like, for example, a chicken farm. He bought 3 AR-15 rifle. So currently he no longer at the farm. Is it still legal for him to possess the AR-15 rifles? Texas, yes. Vâng, thưa anh, câu trả lời của hai vị thượng sĩ là anh vẫn tiếp tục có thể giữ cái 3 khẩu súng AR-15 đó của anh, tại vì tiểu bang Texas mình cũng như nước Mỹ mình cho phép người dân được có quyền cất giữ súng trong nhà, thưa anh. Cái là cái Second Amendment, cái quyền lợi của một cái người công dân nước Mỹ, cho phép mình có thể tàng trữ giữ cái vũ khí trong nhà mình nhé. As long as he's not a prohibited person, he can. Vâng, và nhất định là anh phải là 21 tuổi trở lên và không phải là cái người đã có tiền án tiền sự. Dạ, cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Dạ vâng, cảm ơn anh nhé. Chúc anh một ngày vui. Và mời quý vị tiếp tục có thể gọi vào. Nếu quý vị muốn đặt câu hỏi 713-931-1560. Kính thưa hai vị thượng sĩ, không biết là đối với văn phòng của DPS bây giờ đã mở cửa lại như trước dịch hay chưa, hay là vẫn phải lấy hẹn ạ? Sergeant, I remember back in during the COVID, DPS office closed due to COVID season. What is the normal operation? Are the office are back to regular hours or still served by appointment only? Both. It's still by appointments. However, they do offer some walk-in appointments because they are back to regular hours. But they would prefer online appointments so that the offices are not overcrowded. You will make an appointment and have a time to show up to get your transaction taken care of. And then if a citizen like to make appointment, do they get online dps.gov or what's the website, Sarge? It is dps.texas.gov. Dạ vâng, thưa quý vị, bà thượng sĩ Glasgow vừa nói là trong cái thời gian Covid thì những cái văn phòng của DPS Driver License đóng cửa vì cái dịch bệnh. Tuy nhiên bây giờ đã trở lại bình thường, mình có thể walk-in, là mình có thể không cần phải có hẹn, mình vẫn có thể đi vào đó để mà gia hạn bằng lái hoặc là đổi địa chỉ của mình. Tuy nhiên sở cảnh sát DPS vẫn khuyến khích mình nên đi lên trên cái online, lên trên mạng để mà mình lấy hẹn. Như vậy thì nó sẽ giải quyết được lẹ hơn cho mình. Và nếu cái trang mạng là dps.texas.gov để mà mình có thể lên trên đó mình lấy hẹn. Dạ, chúng tôi có một thính giả trên đường dây. Xin chào 3133. Dạ, mời quý vị lên tiếng. Quý vị rất khỏi đường dây rồi. Tụi mình có nhận được một tin nhắn hỏi thượng sĩ rằng đối với một người đã bị một lần DWI thì có được nhận vào làm cảnh sát không? So this audience had a question that for the first time DPI convicted, can the person still apply for DPS? For a trooper? Yes, ma'am. Convicted of DWI, you have to be 10 years free and clear of the punishment phase of your conviction. Dạ vâng. Vâng, thưa chị Minh cũng như các khán giả trên đài, là nếu một người đã từng bị phạm vào cái tội là DPI thì theo lời bà cảnh sát thượng sĩ Glasgow là sau cái thời gian mình chịu những cái hình phạt 10 năm thì mình vẫn có thể nộp đơn xin vào sở cảnh sát DPS. Chúng tôi xin chào một thính giả trên đường dây kế tiếp và xin chào 7736. Hello. Dạ. Chào cháu.
Chào anh chị, em muốn hỏi về cái renew driver license đó. Dạ. Trước mấy tháng thì được chị. Với lại cái giấy tờ mang đi theo là giấy tờ gì ạ? So this audience had questions about renew his driver license. For example, just say his driver license is going to be expired December 15, 2022. How long prior to expiration date he can go on and apply or renew his driver license? It has been within 1 year. They may have extended that during the COVID pandemic, but minimum for sure 1 year, and it may be even longer. At least 1 year prior to the expiration date. Okay. And what kind of document he needs to bring to DPS office for renewal? That I am not 100% sure. Like I said, there's been a lot of changes. So I don't want to Yes. give you the wrong information. Yes. It would probably be safe to bring 3 different forms of identification. Yes. Bà cảnh thượng sĩ vừa nói thưa anh là mình có thể gia hạn cái bằng lái của mình trước đó 1 năm cái ngày hết hạn của mình, và những cái giấy tờ cần thiết thì mình có thể mang 3 cái thư của mình, giống như bill điện thoại và bill nước ở nhà mình đến cái văn phòng DPS để mà mình gia hạn lại cái bằng lái của mình. My last renewal, I had to bring a passport or birth certificate. That's for the real ID. Implementation of the real ID. That is something new. That's why I didn't want to speak out of turn, but I know that I had to show up with my passport. Vâng, và để cho mình có được cái real ID, tức là cái ngôi sao trên cái bằng lái của mình, thì quý vị nhớ mang theo cái thẻ green card của mình hoặc là cái passport của nước Mỹ của mình. When I renewed mine recently, I had to show 3 forms. It was actually flagged and I couldn't do it online, so I had to bring in 3 forms of identification. Vâng, ông cảnh sát thượng sĩ Standifer vừa nói là vừa rồi ông cũng có gia hạn cái bằng lái của ông, và vì lý do gì đó ông không có thể gia hạn trên mạng được, thì ông đã tới văn phòng và ông cũng phải có mang theo 3 cái ID, tức là những cái bill điện nước của mình để chứng nhận cái mình là cái dân cư ở cái cư ngụ ở cái ngôi nhà đó. Dạ. Dạ, nhưng mà cái passport nó hết hạn có sao không anh? With his expired passport, I don't think DPS will accept the right search. Not an expired. It has to be valid. Yeah. Vâng, anh phải có mang theo cái passport vẫn còn đang hiệu nghiệm thưa anh. I think it's valid for 10 years. The passport is valid for 10 years. Mình cầm theo cái công dân Mỹ được không anh? Cái giấy đó được thưa anh, cái giấy mà neutralize được, dạ được, vâng. Ok, vậy ok. Vậy thôi, cảm ơn anh. Dạ, vâng. Dạ, cảm ơn anh, và chúng tôi có một thính giả kế tiếp, xin chào. Dạ, chào chị Tư Minh và anh cảnh sát Dũng và cô thượng sĩ cảnh sát. Nếu mình ở trên đường đi, nếu mình theo trong bớt thì nếu không có chuyện gì thì thôi, nếu mà bị Cái điện thoại của chị anh Dũng có nghe được không? Dạ Hình như không. nó bị hít up, không có nghe được rõ ạ. Dạ. bây giờ nghe được chưa chị? Dạ. Dạ bé ra rồi ha. Dạ. Cho em hỏi là cái nếu mà đi trên đường á, mà nếu không có chuyện gì thì thôi, mà nếu nhỡ bị xe cảnh sát mà ngừng lại về cái luật lệ giao thông á, mà mình nhỡ mình bỏ quên cái bằng lái không có đem theo thì có bị bắt hay không, hay là mình phải làm như thế nào? Sergeant Standifer, this audience asked in the incident where she stopped by a police officer for a traffic violation. What if she doesn't have her driver license on her at that time, maybe left at home or left at work? Is there a penalty for that? Typically, that would be construed as fail to produce your driver's license, and they could be cited for that. Yeah. I've made traffic stops. If they've had the ID, I can type that in, and we have a photo ID. We can verify who the person is. But the fact that you are not able to produce it, you can receive a citation for failing to produce it. Even with another, say, work ID or school ID with the picture on it, you can verify the person
can you still cite the person for did not have the driver license on them? Correct. When they show a school ID, that doesn't allow them to drive the car. Yeah. And what's the fine for that? Do you know, Sarge? I'm not 100% sure what the fine is right amount. Typically what happens is they're able to show the driver's license before the 10 days and the fine or the charge is dismissed. Yeah. That's what usually happens. Vâng, thưa chị, thì ông cảnh thượng sĩ Stanford vừa nói là trong những trường hợp đó thì nếu mình có cái ID nơi làm việc của mình, hoặc là trong trường hợp cấp từ trường học của mình, miễn có cái hình trên đó để mà họ có thể bấm vào trong cái máy của sở cảnh sát, thì thường thì ông không có viết ticket, nhưng mà mình vẫn có thể bị nhận một cái giấy phạt là mình không có mang bằng lái trong cái thời điểm đó của mình, và khi ra tòa mình nên phải mang cái bằng lái của mình để đưa cho ông tòa thấy được mình có bằng lái, chị nhé. There is a difference in driving while unlicensed and then driving without possession of your license. Right. So they can still be cited even though they have a driver license and they don't have it to show. Yeah. Vâng, bà cảnh sát Glasgow cũng vừa nói là có hai cái tội khác nhau, một cái là không bằng lái và cái tội là có bằng lái nhưng mà không có trên mình lúc đó. Hai cái tội đều khác nhau, nhưng mà tuy nhiên mình vẫn có thể nhận được một cái giấy phạt, thưa chị. Dạ, thế nhưng mà nếu giờ mình có cái bản copy của cái bằng lái thì được không anh? What if a copy of the driver license? I've taken that as long as I'm able to verify that it's the officer discretion. I'm okay, but that's a document that's issued by the state, so it's officer's discretion for that. But I've taken it before. I've seen a lot of young folks, they show it to me on their phone. Dạ vâng. I'm good with that. Thì ông cảnh sát Stanford vừa nói là cái copy đó cũng vẫn là một cái copy của giấy tờ đã cấp từ sở cảnh sát, nên đối ông thì ông ok, nhưng mà những cảnh sát khác cũng vẫn có thể viết cho mình giấy phạt tùy theo mỗi người cảnh sát. Nhưng mà nếu mà ông cảnh sát Stanford nói ok thì em nghĩ chắc chắn ok, vì ông nổi tiếng là rất khó chứ chị. Có một thính giả nhắn rằng bằng lái xe đổi khi hết hạn được làm trên mạng bao nhiêu lần hay chỉ được một lần, và lần thứ hai thì phải đến trực tiếp. Do you know how many times a person can renew the driver license online, Sarge? I don't know that there's a limit to that. They typically will not allow you to do it twice in a row, and things may have changed because of COVID, but it will outdate your picture by more than 10 years if you did two back to back. If you had a 6-year license and then another 6-year license, then your picture, and as we mentioned earlier, people can change a lot in 10 years. Vâng, hai vị cảnh sát cũng vừa nói là mình chỉ đổi được một lần, rồi lần thứ hai là mình phải ra, tại vì cái hình ảnh của mình nó sẽ thay đổi. Dạ, và có một thính giả kế tiếp ạ, xin chào. Alo. Dạ. Dạ, thưa chào cô Tường Minh với chào mấy anh cảnh sát, làm ơn cho hỏi thăm lúc này cho đốt cây lá cây được chưa anh Dũng? Dạ vâng, thì cái đó thì thuộc về bên sở cảnh sát của Harris County, thưa chú. Hiện tại bây giờ Harris County vẫn còn đang có cái lệnh cấm đốt, chưa có được đốt rác lại, thưa chú. Và cô nghĩ chắc trong vòng một vài tuần nữa thôi thì họ sẽ bắt đầu cho đốt lại, thưa chú. Nhưng mà hiện tại bây giờ chưa có cái lệnh nha, thưa chú nha, vẫn chưa được phép, thưa chú. Rất tiếc thì thời lượng chương trình cũng đã hết rồi. Bây giờ là 3 giờ 56 phút rồi. Chúng tôi còn thính giả trên đường dây nhưng mà không có đủ thời giờ để trả lời quý vị. Lần sau thì chúng tôi tha thiết kêu gọi quý vị hãy gọi vào đầu chương trình, đừng để tới cuối chương trình gọi thì chúng tôi không có thể nào bắt phone của quý vị được nữa. Đến đây thì chúng tôi phải gửi lời cảm ơn đến anh Dũng, hai người cảnh sát, hai người thiện sĩ đã đến với chúng ta ngày hôm nay, đó là bà Glasgow cũng như ông Stanford đã tham gia chương trình, và hy vọng sẽ gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo. Sarge, time go by so fast, an hour already. It's time for us to say goodbye to our audience, and hopefully you two can come back of the next shows in the future, maybe next month before Christmas, and we continue with our conversation. So we wish you a happy Thanksgiving. Be safe out there. Thank you. Appreciate it. We definitely have more to talk about. So we have a lot more to talk about. We want everybody to buckle up, be safe though. Yes. Don't drink and drive during the season. Thank you. Cảm ơn quý vị rất nhiều và xin chào.